Tiếp tục cùng mình unbox BabyThree túi may mắn bằng giấy nha. Mẫu này mình mới thiết kế và dựng xong luôn á. Hộp nhìn giống thật không mọi người, hi hi. Bóc xin thôi nào mọi người ơi. Không biết giá bé nào đây ta. Chết cặp mọi người ơi. Là một bé màu vàng, hi hi. Không biết giá mắt gì đây ta. Giá mắt lẻ ngang mọi người ơi. Dễ thương quá đi. Mắt có thể di chuyển được nha mọi người. Mọi người xem video cho mình một like, một đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Cảm ơn mọi người. Bây giờ là phần hướng dẫn nha. Link tải mình để dưới phần mô tả của video nhé.